mừng các bạn chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Chắc là các bạn cũng đang thắc mắc là tại sao ngày hôm nay là Quang Bảo lại đeo cái kiếng này đúng không? Một lít một tí hồi nữa thì các bạn sẽ biết là lý do vì sao. Nhưng mà trước tiên chúng ta hãy cùng dành một tràng pháo tay để cùng chào đón 9 cô gái xinh đẹp và độc thân của đến với chúng ta. Và bên đây một anh chàng nhìn rất là cool ngầu, một cái tính tình rất là hiện đại, đó chính là A Nguyễn. Và ngược lại một anh chàng nhìn rất là thư sinh, rất là dễ thương, tưởng tượng là rất là dễ tính nhưng lại là một người có cái tính tình cổ điển, đó chính là KHÁCH. Và vị khách mời ngày hôm nay của chúng ta đó chính là một anh chàng diễn viên, một soái ca rất là điển trai. Chàng pháo tay dành cho Xuân Phúc. Chào anh ơi. Mời Phúc ở đây à? Chào Phúc. Sao vậy? Anh Phúc có sáo muối đẹp lắm. Xin chào tất cả quý vị đang theo dõi chương trình Giải Mã Tình Yêu. Xin chào tất cả các quý cô xinh đẹp của Phúc cũng như là của ba đồng đội của Phúc ngày hôm nay. Hôm nay thì Phúc cảm thấy rất là vui và bây giờ đang cảm thấy bên trong mình rất là hồi hộp và không biết là hôm nay sẽ được chia sẻ những cái gì hay là mình sẽ bị chặt chém những cái gì ở trong chương trình ngày hôm nay đây. Nói chung là tất cả mọi thứ dù có thế nào thì nó cũng liên quan tới chuyện tình yêu thôi. Thì hy vọng là ngày hôm nay chúng ta sẽ biết thêm về những cái câu chuyện cũng như là những suy nghĩ của Xuân Phúc về tình yêu nha. Xin mời Xuân Phúc về chơi cho mình. Bảo khoan, sao thay khách mời lẹ vậy? Anh Trinh mới giới thiệu rồi, bây giờ mấy chị em cũng đang nôn nóng. Trai đẹp tươm tướp à. Thấy có mình Trinh nôn nóng à? Chứ đâu quay nôn nóng đâu Trinh. Chi mà sao bây giờ Chi lại phản Trinh đối à, mình để bắt đầu đi. Và chủ đề của ngày hôm nay đó chính là những chuyện dở khóc dở cười khi yêu bởi vì mê tín. Bây giờ các bạn đã hiểu tại sao đeo kiếng này chưa? Bị hụt lẹo. Bảo coi bói giùm nhã đi. Để từ từ một tí đi, câu chuyện lên đi, Bảo sẽ coi bói giùm cho. Mọi người nhớ gọi tôi là Bảo Bói nha. Bảo Bói. Tôi nghĩ cả tuần mới ra được cái từ luôn á. Câu chuyện đầu tiên, sinh năm 1988 thì dù anh rất tốt, em cũng rất tiếc. Có ai sinh năm 88 ở đây không? Không có rồi. Không có. Bên đây cũng không có. Vậy thì, nhưng mà câu chuyện ở đây của ai vậy? Câu chuyện này là câu chuyện của một cô gái sinh năm 91, đó chính là Misa. Every week. Đây, để thầy bói cho. 91 là tuổi Mùi. Tuổi Mùi thường không có hợp với 88 là tuổi Rồng, cũng giống như là tuổi Ngọ không có hợp với lại 93 hay 87 vậy đó. Đúng không Nam? Ôi hay quá anh. Đúng không? Anh gọi anh bói ra cho. 91 hợp tuổi nào không? 91 là hợp với lại 90, 87, 95. Anh Bảo sinh năm bao nhiêu? Anh sinh 90. Em anh hợp nhau. Anh bấm quẻ coi một qua rồi em. Em là một người rất là tin vào, có niềm tin vào Phật. Tại vì em theo đạo Phật và em rất là tôn sùng và tín ngưỡng. Thế cho nên là khi mà ông bà mình nói ngày xưa là nói ra những cái điều gì đó mà kiêng kỵ cấm không trong tình yêu mà nó liên quan một chút về tâm linh á, cho nên thì em rất là tin. Và em thì ngày xưa em hay thấy người ta đi coi bói, mà em hay đi coi bói á, thì em thấy rằng là coi bói nhiều khi không biết là người ta nói đúng hay sai, cho nên là em quyết định là em tự đi ra chùa Diễn Nghiêm mua sách về em coi, xong rồi em so sánh hết rồi em rút kinh nghiệm ra làm coi là bạn rành hả? Đây mới cái Tôi chưa nói gì hết mà để nghe người ta kể đã. đó em mua sách về xong rồi em cũng đi coi bói nhiều nơi để em mà tập trung hết những cái kinh nghiệm á để đúc kết lại coi là người ta nói có đúng hay không. Thì cuối cùng á là em rất là tin vào cái chuyện là hai người mà yêu nhau muốn sống chung, muốn đến với nhau là nó phải phụ thuộc vào cái tuổi tác, phong thủy. Thì ở đây sinh năm 1988 là giống như anh Bảo nói là 88 là cái năm không có hợp với em, là tuổi đại kỷ luôn chứ không phải là không hợp nữa. Thì theo như trong những cái cuốn sách bói toán nó nói là nếu mà hai tuổi này đến với nhau thì là một trong hai người sẽ đi vào cái cung là cung tuyệt, cái cung diệt đó, có nghĩa là sẽ chết. Cho nên là em không bao giờ em sẽ có bất kỳ một mối quan hệ nào với người sinh năm 88. Và chỉ cần là đang đi thấy mình đang say nắng một anh chàng nào đó đi, mình hỏi là anh sinh năm bao nhiêu vậy anh sinh năm 88 vậy thôi em, anh cũng dễ thương nha, em cũng rất tiếc. Anh rất tốt và em rất tiếc đúng không? Nhưng mà các bạn nữ thấy như thế nào? Liệu rằng cái điều này nó có đúng không? Với Phương á thì Phương cũng có tìm hiểu và cũng có gọi là đọc sách và cũng có nghe về những cái chuyện mà không hợp tuổi này. Và với Phương thì Phương rất là sợ những người sinh năm 78. Là cũng dạng như là rơi vào cung diệt giống như vậy, nhưng mà rồi Phương cũng đã gặp người đó. Và Phương nghĩ rằng cũng có những cái khía cạnh khác nữa chứ không hẳn là như vậy. Có thể là nó chỉ đơn giản là năm đó có thể là khắc khẩu, hoặc là như với Phương thì cả mạng nè, cho tất cả các đường luôn á, từ mạng cho đến tuổi là đại kỵ nè. Nhưng mà rồi Phương thấy rằng là
hình như là thương nhau thì mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua, cũng vậy. Tức là nó vẫn có những cái phương pháp. Và đôi khi những cái tuổi đại kỵ như vậy, sao con biết là gì không? Có thể bị gãy giữa đường nhưng mà họ lại rất là thương nhau. Trời, cái tình thương đó nó oan nghiệt lắm chị ơi. Em sợ mấy cái oan nghiệt lắm, em không muốn dính dây. Rồi coi như là phía bên đây là coi như là bản thân Misa là coi như là miễn là 88 là không đụng vào. Các bạn nam thấy như thế nào? Dạ về Phúc ấy, thì ở trong tình yêu chúng ta không thể nào nói trước được điều gì. Có thể là Misa, em sẽ thích là cái người đàn ông đó phải hợp tuổi với em. Nhưng em không thể nào biết trước được rằng là cái người mà em cảm nắng cũng như là cái người mà em dành tình cảm cho họ lại đúng vào cái tuổi nó kỵ với em. Dạ không, ngay từ ban đầu á là em nói là ngay từ ban đầu khi mà em thấy hơi thích. Đúng mà rồi. thấy 88 là em nghĩ luôn, khỏi nói chuyện nữa. Hơi thích, đấy là hơi thích thôi. Còn có thể em sẽ gặp cái trường hợp là em bị sét đánh. Mà cho dù là cái người đó có hợp tuổi với em hay không, em vẫn quyết tâm em đi đến với người đó. Không, cái này là cái chuyện tương lai, mình khoan bàn cái chuyện tương lai, mình hãy nói cái cụ thể cái vấn đề đó, bạn nữ ta không thích cái đó. Phúc đang muốn nói là có thể mình sẽ không thích, nhưng mình sẽ không thể nào kiểm soát khẳng định 100% nha. Đúng. Mọi người đều có cái mà cái tuổi không hợp với mình, bản thân Phúc cũng vậy thôi. Thì Phúc là một người sinh năm 92, cung Bạch Dương. Bạn Bạch Dương. Ba con Bạch Dương đây luôn. Bà Bạch Dương luôn à. Có một số tuổi cũng khá là kỵ, điển hình như là tuổi 95 ha. 92 là kỵ, với lại 89, 95, 98. Thì 86. Cái trước đây của Phúc thì Phúc cũng đã quen với người 89 rồi đấy. Người 95 rồi. Thì thực ra cái chuyện mà hợp hay không ấy thì là tự do hai người. Có thể là chúng ta yêu nhau nhưng mà chưa chắc chúng ta đã đi được đường dài với nhau. Nó là cái duyên nữa. Còn cái chuyện thích hay không thì đôi khi nó cũng khó nói lắm. Đúng rồi. Chị đây tuổi gì vậy? 96 hả? Chung nghe phải 93 xét hoặc đúng không? 96 không anh? 93 kỵ với 96. Nói chung á là cái kỵ nó cách nhau cứ 3 năm, 3 năm, 3 năm, 3 năm. Cái đó là thuộc về tương sinh tương khắc, tại vì đó là những cái con thường là 4 con kỵ với nhau, có là giống như dần thân tỵ hợi kiểu như vậy, thì là 4 con nó thường là nó chia 3 ra, nó sẽ kỵ với nhau. Nhưng mà nó còn tùy thuộc vào cái mệnh của mình nữa, cái đó khó lắm. Nói nghe nè, nhưng mà rất cơ bản. Mình thấy đại đa số người dân của mình khi mà đám cưới hoặc là làm bất kỳ cái gì quan trọng thì đều coi ngày và đồng ý cưới với nhau thì cũng coi tuổi. Nhưng tỷ lệ ly hôn của chúng ta vẫn rất là cao. Nên có thể là tin thì nó mang lại một cái niềm vui, nếu như mà người yêu của mình hợp tuổi với mình thì mình vui quá. Cái gì mình có niềm tin là sau này hai đứa kết hợp với nhau thì sẽ đại cát đại lợi. Nhưng nếu mà lỡ kỵ thì em nghĩ là cũng không nên quá nặng nề như là Misa đây quan niệm. Tại vì bất kỳ một cái gì em nghĩ nó cũng có một cái mặt du di của nó, và có thể cãi được của nó. Chứ mình cứ tin răm rắp như vậy thì hỏi tại sao vẫn có bao nhiêu cặp đôi lẫn ly tan. Không, cái chuyện mà ly hôn á chị, thì trong cái mê tín ngưỡng á thì nó lại là cái số mỗi người. Ví dụ như là cái số chị lấy đúng người đó, nhưng mà cái số chị phải là 2-3 đời chồng. Là những người chồng Rồi nói chung là thật ra là rất là cảm ơn Miko Lan Trinh đã có một cái câu chốt cho chương trình ngày hôm nay luôn. Chỉ mới là câu chuyện đầu tiên thôi thì mình hãy giữ cái câu chốt đó lại để mình đến với câu chuyện thứ hai ngày hôm nay. Từ chuyện buồn của gia đình tìm hiểu ai phải gọi về hỏi mẹ, hợp tuổi mới tiến đến yêu. Cô gái nào đây? Cô gái nào mà... Em. Gia Linh, xin mời em. Nói chung là cái câu chuyện này thì là cái hoàn cảnh buồn của gia đình em. Tại vì lúc trước á, ba mẹ em á thì không hợp tuổi nhau, mà giống như anh nói là tứ hình xung á. Thì nói chung là đã biết là sẽ không hợp nhau rồi, nhưng mà ba mẹ em vẫn yêu nhau quá nên là lấy nhau và để tụi em ra. Thì nhiều người nói là tại vì mẹ em sát chồng cho nên là ba mẹ em thì phải một người phải đi trước. Thì cho nên từ đó trong suy nghĩ của em là em luôn mặc định là nếu như cái em gọi về hỏi mẹ nói là cái tuổi đó hợp thì em mới quen. Còn nếu như mà cái tuổi đó nó không hợp thì em rất sợ một lần mà mình phải để cho mình cũng như là người thân trong nhà mình phải trải qua cái điều đó. Thì em vẫn muốn tìm cái niềm tin từ những cái trường hợp khác là họ không hợp tuổi nhưng họ vẫn sống mãi với nhau hay là không có chuyện gì xảy ra. Nhưng mà tại vì trước mắt em nó là một cái nó quá lớn như vậy rồi, cho nên là bản thân mình không thể không tin được. Cho nên em thấy là cái chuyện này em tin là cái gì mà đôi lúc có những người em có cảm tình nhưng mà hỏi tuổi, em nói mẹ ơi cái tuổi đó anh đang theo đuổi con á, con có hợp không? Mẹ kêu thôi không hợp đâu con, khổ lắm. Như vậy đó. Là coi như là khi nào mà em quen một ai đó
là câu đầu tiên em hỏi là sau khi anh tên gì là anh tuổi gì? Dạ, em không có hỏi người đó tại vì hỏi như vậy rất là kỳ. Nên là em sẽ tự tìm hiểu hay là để người đó tự hỏi ủa anh năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Ví dụ như 20 mấy tuổi thì vậy là 90 phải không? 90 không hợp rồi đó. Kiểu như em nghĩ trong bụng 90 không? 90 em 96 đúng không? 96 không hợp. Đúng rồi, 90 96 là không hợp. Em vẫn giữ cái suy nghĩ đó tới tận bây giờ. Dạ đúng rồi. Tại vì em nghĩ là Linh là bị về gia đình nữa, nên thành ra là Linh sẽ bị nặng nề về cái tư tưởng đó từ hồi nhỏ. Bản thân em không hề muốn tin điều đó nhưng mà em buộc mặc định trong đầu mình phải tin. Và em có một đọc cuốn sách luôn á, là nó nói về lực hấp dẫn. Có nghĩa là khi mà mình đã bị ám ảnh cái điều đó và mình nghĩ về điều đó rất nhiều thì điều đó sẽ xảy ra. Cho nên em đôi lúc em không muốn nghĩ tới điều đó để nó không xảy ra, nhưng mà nó đã nằm trong tiềm thức của mình rồi nên là em rất sợ. Thật ra nè, anh phải cởi cái này ra, nếu mà em có nói về cái nghiên cứu á thì anh sẽ nghiên cứu với em. Thật ra trong nghiên cứu về tâm lý con người như thế này, Ô đẹp nó thuộc về trai. cái gọi Bảo quay lại rồi. em phải trí thức lại chứ không phải là bảo bói nữa. Thì thật ra như thế nào là khi mà chúng ta nghĩ về cái vấn đề đó thì nó giống như là nước sẽ chảy về chỗ trũng vậy đó. Giống như em đã đào cái hố rồi thì em có đi được nào, em có đổ nước ở đâu thì nó cũng sẽ chảy về cái chỗ đó. Nó giống một cái lỗ đen trong đây nè, mà khi em đã nghĩ rồi thì tất cả mọi thứ đều sẽ hút về chỗ này và em sẽ không bao giờ em thoát ra khỏi cái chỗ đó. Mà nó ví dụ nha, mình nghĩ về chuyện đó nhưng mà nghĩ về hai hướng. Nếu như mình nghĩ tiêu cực nó sẽ chạy về cái tiêu cực, mình nghĩ về tích cực thì nó sẽ chạy về cái tích cực. Mà thật sự bản thân em biết điều đó luôn á. Đó là lý do tại sao em luôn nghĩ là sau này chồng em sẽ đẹp trai và tài giỏi. Theo như từ để quay trở lại, ông quay lại. Riêng lúc Vân mà lấy chồng là chồng sẽ rất là trẻ, mà là hình như là gốc ở Đài Loan thì phải, kiểu như vậy. Hàn Quốc ha, Hàn Quốc là Đài Loan được đúng không? Nói chung là nước ngoài. Đó là lý do tại sao em biết là có cái sự gọi là lực hấp dẫn như Linh nói. Chung kết lại cuốn sách mà Linh nói á, là cái lực hấp dẫn á, là sao? Là khi mà chúng ta nghĩ về cái điều gì thì tự động con người chúng ta tỏa ra cái nguồn năng lượng và chúng ta gửi con đường nó vào vũ trụ và vũ trụ sẽ hồi đáp lại chúng ta. Đó là cái tóm tắt của cuốn sách đó, nó muốn nói như vậy. Em gửi năng lượng cho vũ trụ. Em hỏi lúc nãy tại vì lúc em nói ra câu chuyện á, giống như là chị Quỳnh Chi chị có một cái đồng tình hay chị có một cái ý gì đó lúc nãy em muốn nghe cái ý kiến đó của chị, tại vì đây là câu chuyện của em nên em rất muốn mọi người có góp ý hay là mọi người có cái quan điểm gì đó nói để cho, tại vì bản thân em á em cũng đang rất là hoang mang nên là Thực ra Chi rất là quý bé Linh, Chi thích bé Linh lắm. Tại vì trong mắt Chi bé Linh là một cô bé rất là thông minh. Nên là hồi nãy Chi nhìn qua bé Linh là bé Linh cảm được cái gì đó nên là mời tụi Chi nói đó. Thực ra là chị nghe Linh nói á, chị rất là hiểu cái câu chuyện của em. Nhưng mà chị có một cái điều này chị rất là muốn chia sẻ với em ngay bây giờ. Tại vì chị không chia sẻ bây giờ chị sợ chị quên. Đó là riêng chị lại có một cái kinh nghiệm khác hoàn toàn với em. Chị đã từng có một câu chuyện mà nó đã thành luôn. Và một trong những yếu tố khiến cho nó thành đó là vì tuổi của anh và chị rất là hợp nhau. Tuổi của anh chị là hợp nhất. Khi mà cả hai đi xem tuổi thì nói là hai tuổi này á, nếu mà đến với nhau sẽ rất là tốt về mọi mặt luôn. Coi thầy này kia đi không phải coi một người đâu em. Trước khi anh chị đến với nhau coi 2-3 người và bố mẹ hai bên cũng đi coi, là rất hợp. Thì cuối cùng là gì? Khi mà mình đến với nhau thì mình sẽ có những cái chuyện không có hòa hợp, cuối cùng thì cũng không đi được đến cuối cùng. Vậy thì chị nhận ra một điều rằng á, trên đời này mọi thứ đều có thể xảy ra. Và cái gì nó cũng chỉ là một mặt thôi. Nó còn rất là nhiều khía cạnh khác mà mình không có đủ kinh nghiệm và mình không có đủ hiểu biết để mình xét tới. Nên thành ra em xác định như vậy á, nó rất là tội cho cái người nào sau này người ta thương em chỉ vì một cái năm sinh mà em từ chối người ta, thì tự nhiên em đánh mất một cái hạnh phúc mà ông trời ông đang đặt để cho mình, thì rất là đáng tiếc. Nên chị nghĩ là em nên cần dần dần em tháo bỏ cái điều đó. Nhưng mà câu chuyện của em cũng tốt mà, dù gì cũng có em với lại em của em. Sao từ từ đây, bên đây chị em muốn nói điều gì em? Em hỏi Linh nghe chưa, đừng có như vậy nữa nha. Thì em nghĩ đi câu chuyện của Gia Linh thì bố mẹ nào mà không muốn cho con mình cái tốt nhất, đúng không? Nhưng mà song song đó thì còn rất là nhiều cái mà mình có thể về tuổi thì thật sự như là dần thân tỳ hợi hay là tiếng ngọt mèo dậu thì nó kỵ nhau, nhưng mà luôn. Hay vậy chị không biết. Vậy hả? Nhưng mà thật sự là nếu mà hai cái đang khác nhau nhưng mà mình có thêm một cái xung nữa, mình biết mình cách mà mình hoán đổi nó giống như là đẻ con giữa ngũ hành á, giữa ngũ hành thì cái đó nó lại chưa chắc là nó hợp hết là ok nha. Nó phải khác nhau thì lại nó là ok. Không, nhưng mà ví dụ mà phụ huynh của anh á mà coi bói á xong rồi kêu không hợp thì anh có chịu nghe theo lời ba mẹ anh không? Vẫn sẽ tin nhưng mà mình sẽ vẫn phải cố gắng vì cái chuyện tình yêu. Ba mẹ ép luôn, ba mẹ nói là không được quen. Hợp nó không có đâu, tại vì ba mẹ anh cũng hai người không hợp nhau. Người tuổi Thân, một người tuổi Tỵ. Câu chuyện có thật hay không? Cũng kỵ tuổi nhau nhưng mà vẫn ở với nhau được và có được Bi nè. Tuy là hơi cổ điển chút xíu nhưng mà cũng dễ thương mà. Câu chuyện thứ ba.
Thầy bói đã phán yêu mấy thì mấy đứa cũng đành chia tay thôi. Ai là người được nghe thầy bói phán? Ai vậy? Ôi chị Mai Phương à? Chị hiện đại lắm mà. Chị nói luôn, câu chuyện này không phải của chị. À thế à? Của một người bạn chị, mà đây là một câu chuyện vui. Chị có một người bạn khá thân. Đó là một cái cô gái mà chị nghĩ là rất là mạnh mẽ. Nói chung là trong tất cả những hoạt động chị ấy cực kỳ năng động và rất là kiểu như hơi nam tính một tí. Mặc dù ngoại hình thì rất là xinh. Chỉ có một anh bạn trai quen cũng vài năm rồi. Một ngày nọ tự nhiên đùng đùng về chia tay. Rồi nói là mới đi xem bói ngày hôm qua thầy bói kêu không hợp chia tay. Mà chỉ vậy thôi là Được rồi. Thầy 3 năm mà kỳ cục vậy? Tính ra thầy bói hại quá à, thầy thầy bói. nào chị không quan tâm mà chị chỉ mắc cười cái người bạn đó của chị thôi. Kiểu như vậy á. Mà quen nhau bao lâu chị? Quen cũng 2 năm rồi Trời. đó. Trời. Trời ơi, thầy bói Cái này là có hơi duyên kỳ ghê. luôn á. Thiệt. Bạn chị hình như tuổi kỳ đúng không? Cái vấn đề kỳ là bởi vì bản thân chị cũng là một người, tức là chị cũng có đọc và chị cũng có tìm hiểu về tuổi tác, về phong thủy, cách thứ kiểu như vậy á. Và chị thấy là ủa thầy nào kỳ cục vậy, bởi vì hai người này đồng tuổi. Cho nên không thể nào mà có cái chuyện là không hợp được hết. Hai người cùng là Có chứ. đồng tuổi nằm duỗi mà ăn. Tức là nó ở gia đình nó không phải là cùng tiến và cùng lùi, chứ không phải là khắc với nhau. Bây giờ thì hai người cưới nhau luôn rồi, không có chia tay luôn. Nhưng mà ý là trong cái hoàn cảnh đó chị tôi thấy là bà này bà bị mất mát. Em xin lỗi nếu mà chị có xem chương trình chứ đừng có chú ý. Coi như là mặc dù là nghĩ như vậy nhưng mà cuối cùng là cũng Không, cưới chia đúng tay, không? chia tay nhưng mà sau một đám làm áp lực tinh thần phải không? Tụi chị bà bị khùng mà, bà bị điên á. Tức là mọi người phải làm tùm lum tà la hết. Rồi cái anh kia anh cũng phải nói chuyện với cả gia đình nữa. Nên là bắt đầu mới quen lại, mà quen lại trong tâm thế chị ôi chắc hồi đó không hợp sao giờ thấy làm ăn nó kỳ kỳ. Mà bây giờ là đang sống có hạnh phúc không? Đang sống nói chung là ổn, nhưng mà thật ra chị nghĩ là Những dễ thương mà. bây giờ bản thân bà đi làm với chị mà bà hỏi ủa mày nói lại tao mày tuổi gì vậy để coi mẹ không. Rồi vậy trong câu chuyện này lỗi là ở thầy bói rồi. Tính ra mấy thầy bói không tốt cho lắm. Không, lỗi là lỗi của người tin thầy bói. Anh thầy Đúng. thầy bói có một cái như là thôi miên á anh. Tôi bói mà, tôi bói thôi, có chuyện đúng hay không mà chuyện khác chứ. Thầy bói là người cho Tại tâm lý. vì Phương nghĩ là thật ra là cái chuyện tuổi tác hợp hay không thì Phương gặp nhiều. Giống như ba mẹ Phương hay là gia đình Phương cũng có những người gọi là tam hợp á, nhưng mà nói thật là tam hợp thì tam tai. Tức là trong cuộc sống á thì cái câu mà Phương chốt lại là cái được và cái mất là hai cái đi song hành với nhau. Chính xác. Nên là cứ được cái này là phải mất cái khác, và mất cái này sẽ được cái khác. Tứ hành xung không hẳn là khác đâu, mà nó còn là một cái sự tương tác để mà là tốt hơn nữa. Nó tùy trong những thời điểm, cho nên là hoàn toàn cái đó không phải là không chính xác. Bởi vì nói là có thờ có thiên có kiêng có lành thì cũng đúng, nhưng nó không hoàn toàn gọi là quyết Cái gì định nó cũng là tới tương đối hết, không có gì tuyệt đối đâu. Kiểu Rồi vậy. đây là câu chuyện của chị, có ai nữa không? Có ai cũng đi coi thầy bói phán nữa không vậy? Chị cũng từng bị cưới hụt một lần luôn á, là bởi vì ảnh đi xem bói xong cái anh kêu không hợp tuổi. Anh ấy cũng tin thầy bói luôn. Nhưng mà thật ra là tại vì tụi chị giống như là thân với nhau quá, thương quý nhau, xong rồi cái Coi đi chung thầy á chị. xong rồi cái tại vì do là hai người cùng sinh đầu năm á, nó bị lệch cái tháng qua năm trước á, thì đáng nhẽ là anh sinh năm 82, thì đáng nhẽ là tưởng là hợp đi xem bói, cái không 81 thôi không hợp rồi, thôi anh định cưới em mà thôi nghỉ cưới đi. Trời đất ơi. Thầy á. Thầy ba như kỳ vậy. Thầy đó thầy. Coi bên đây nè, coi bảo bói nè, hiểu không? Em cũng biết thôi, cái trường hợp giống như chị Phương là bạn em á, chứ không phải của em nha, tại em không. Cũng là bạn của em nữa hả? Dạ bạn em. Bạn em á thì cũng tin đi bói á, xong rồi bạn bè rủ đi coi bói, xong rồi về cũng tin như vậy, xong rồi đòi chia tay bạn trai. Rồi anh đó, tại vì em là bạn thân của bạn em, nên là anh đó ảnh mới tìm hiểu lý do, ảnh hỏi là dạo này bạn kia bị cái gì, hỏi em á có gặp vấn đề gì không. Em mới nói là em không thấy nó kể cái gì hết, em thấy mọi chuyện bình thường. Cái em mới nói em nhớ ra rồi, hôm bữa là nó có kể với em là nó có đi coi bói, xong rồi thầy bói nói là anh với nó không hợp này kia, thì nó về nó cũng suy nghĩ này nọ, nhưng mà em có nói với nó là đừng có lo cái chuyện đó. Anh cười quá, Bảo cười quá. Ủa, em cứ kể tiếp đi mà, mọi người nghe mà. Em kể lên anh nói như đồng hồ. Mọi người nghe mà, anh chỉ coi có cái gì không à. Xong rồi hết rồi. Đó, khi anh biết lý do thì anh nói chuyện với bạn kia rồi. Vậy còn quen không? Hình như là có quen lại nhưng mà bây giờ hết quen rồi. Vậy thầy bói nói đúng. Đúng không? Yêu mấy mình chia tay nó đúng rồi. Sớm hay muộn thôi. Anh nghĩ là do bạn của em. Ở đây ai thường xuyên coi bói không? Như Mai Phương, Misa, Lúc Vân, Quỳnh Di, Gia Linh. Ủa mấy người Thực ra là bản thân em là con gái thì em nghĩ là mọi người hay tò mò và hay thích được nghe những cái phán đó. Ngay cả bản thân em cũng vậy, em đi coi là vì em rất là tò mò. con gái là phần lớn là chắc chắn là thích. Bây giờ hỏi con trai nè, con trai có hay đi coi bói không? Không ạ.
Với Phúc thì thở có thiêng có kiêng có lành. Thì Phúc cũng muốn kiểm nghiệm xem là nó sẽ đúng được đến bao nhiêu % với mình cũng như là với những người bạn của mình. Thì cách mà mình đi coi bói mà nó đơn giản nhất thì có lẽ là coi bài tarot. Phúc có xem 2 lần. Thì qua 2 lần coi đó thì mình nhận ra được một điều là khi mà chúng ta đã xác định là đi coi bói bất kỳ bằng hình thức nào, chúng ta cũng nên đặt tâm lý cho mình là coi vui thôi. Cái tốt ở đây là nó sẽ giúp chúng ta tích cực hơn trong công việc, trong cuộc sống. Nhưng mà cái xấu nó sẽ ảnh hưởng đến chúng ta là chúng ta quá tin vào nó. Nó sẽ làm ảnh hưởng đến rất lớn. Thật sự là nó ảnh hưởng rất xấu đến cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Bởi vì khi mà mình đi coi bói mà mình quá tin vào điều đó, vì thậm chí là chúng ta sẽ bị mắc bẫy của những cái người thầy bói, họ tạm dụng cái điều đó và họ muốn kiếm tiền từ mình, và họ không cần biết là cái điều mà họ làm sẽ ảnh hưởng đến mình như thế nào. Và nhất là trong chuyện tình yêu nữa. Và nếu như em nha, mà em bị như bạn của chị Phương ấy, em sẽ tìm đến ngay địa chỉ của thầy bói, em giải quyết. Nói chung là phải làm cho ra lẽ, đúng không? Mà lúc đó lạng quạng giờ đi rồi. Ủa nhưng mà tôi thắc mắc là tại sao bạn của tôi Kim Nhã không đi coi bói hả? Nhã là Nhã không bao giờ coi bói luôn. Không bao giờ coi bói luôn? Ví dụ điển hình luôn là gia đình Nhã là ba mẹ Nhã không hề hợp nhau luôn. Tuổi không hề hợp nhau và thật sự là không sống được với nhau luôn. Cái đó là Nhã không biết, nhưng mà mẹ thì mẹ nói vậy đó, mẹ kêu là tao phải tin mẹ, cái này là nó có thật. Cái xong mà người lớn rất là tin, cái xong rồi mẹ hay đi coi bói lắm, rồi mấy chị trong nhà cũng hay đi coi bói lắm, nhưng mà không bao giờ Nhã đi. Tại vì Nhã cảm thấy là ủa tại sao Nhã phải coi? Nhã coi, Nhã biết trước để Nhã làm gì. Rốt cuộc thì nếu mà chuyện đó thật sự sẽ xảy ra thì nó sẽ xảy ra thôi. Nó không thể nào mất đi được. Vậy thì mình biết trước để làm gì? Nó cũng không thay đổi được. Và cái quan trọng nhất là mình vẫn phải sống hiện tại nè. Mình phải làm cái gì đó cho mình. Cái điều đó nó quan trọng hơn. Và đối với Nhã, cái chuyện mà bỏ thời gian đi coi bói tốn tiền. Không, nhưng mà bọn nghĩ là chuyện tình yêu thì không nên coi, nhưng mà riêng Nhã thì nên đi coi. Chứ mấy chuyện làm ăn phải nên coi dữ lắm, để coi coi hãng hàng không mà hoạt động trong bao lâu, hiểu không? Ủa sao bảo không hỏi Trinh có đi coi bói không? Mình không Trinh, tại sao Trinh không đi coi? Nãy Trinh cũng đâu có giơ tay đâu. Trinh không đi coi bói tại vì hôm nay rất là ngẫu nhiên, là thật sự ở trong cái túi của Trinh vô cùng tình cờ, không có chuẩn bị, nhưng mà Trinh vẫn có đem theo bộ bài bởi vì Trinh là thầy bói. Trinh không đi coi bói mà Trinh là thầy bói. Nhiều khi á bộ bài này nó rớt ra. Đeo vô lại. Nhiều khi nó rớt ra, cái Trinh cũng mắc cỡ, người ta nghĩ trời ơi con bạn gái gì cầm bộ bài theo, nhưng mà thật sự đây là bộ bài bói, tuyệt đối không được chơi đánh bài, nó sẽ mất thiên cái bộ bài của tôi. Đúng, chính xác. Bên cạnh đó là tôi còn có một bộ bài tarot để ở nhà. Rồi có tarot đăng ký. Là hồi xưa Trinh coi bói đến nỗi mỗi lần bước chân vào công ty thì một tuần tôi mới đi làm 2-3 buổi thôi, mỗi lần bước chân vô là tất cả các chị em trong công ty đều đứng xếp hàng đợi tôi hỏi toàn những cái chuyện như là chị có nên kinh doanh vào cái chỗ này hay không, hay chồng của chị có ngoại tình hay không. Có nghĩa là hỏi những cái chuyện động trời chứ không phải là chuyện nhỏ, mà tôi phán và về nhà tin hết. Nhưng mà sau đó tôi được biết là nếu tôi càng coi bói thì tôi sẽ bị giảm thọ, do đó nên tôi bỏ nghề và tôi chỉ coi cho tôi thôi. Chính xác. Và bởi vì em là một người đã từng coi và mọi người kêu là coi đúng quá, nên sau đó em thấy em đi coi ai cũng trớt quất hết trơn. Đúng rồi, nhưng mà Trinh có coi bói với bản thân mình chưa? Trinh có coi và Trinh thấy bài nó hay nịnh Trinh lắm. Vậy hả? Không có coi được. Thật ra với cái kinh nghiệm mà làm bạn bao nhiêu năm của Trinh á, thì bạn nghĩ là Trinh chỉ cần sửa một cái thôi là Trinh sẽ rất là tuyệt vời luôn. Cái gì nữa đây? Cái tính của Trinh đó. Rồi, đó là câu chuyện vui thôi. Rồi, câu chuyện tiếp theo. Có thờ, có thiên, có kiêng, có lành. Bạn trai đã muốn thì thôi mình cũng chiều. Ủa, là làm sao? Cái này không hiểu lắm. Câu chuyện này của ai vậy? Thì như đã nói là Trinh sẽ không tin khi mà những cái khác nó tác động vào mình. Và cái câu chuyện này thì nhỏ thôi, nó không có tới cái mức độ là đi coi bói xong rồi phá hủy tình yêu giống như là của các bạn. Nhưng mà nó sẽ có những cái động thái nhỏ nhỏ, ví dụ như là nghệ sĩ tụi mình hay có tin là đi quay thì không được uống nước mía. Đúng rồi. Hoặc là nhận tiền cách xê xong là phải xé phong bì. Những cái đó là những cái hành động nhỏ nhỏ nhưng mà nó mang lại một chút niềm tin cho mình. Thì trong chuyện tình yêu, người bạn trai hiện tại của Miko có một số những cái niềm tin Trinh cảm thấy rất là lạ. Ví dụ như lần đầu tiên đi chơi với nhau ở trên Đà Lạt, đi tới thung lũng tình yêu thì bạn ấy nhất quyết đòi là phải lấy cái ổ khóa để khóa tên hai đứa lại. Thì Trinh cảm thấy đây là trò con nít. Hồi trước tới giờ mình thấy ba cái ổ khóa đó là vớ vẩn. Vớ vẩn. Nhưng mà bạn đòi làm thì mình vẫn làm. Ở đây có ai từng khóa ổ khóa chưa? Chưa. Ok. Có em rồi mà hả? vẫn tan. Vậy hả?
Nhưng mà có cái chuyện đó là cái chìa khóa là chia ra, có 2 chìa, mỗi đứa giữ 1 chìa. Và Trinh không hề cố tình, bạn Trinh không hề cố tình, nhưng mà bước ra khỏi thung lũng tình yêu đó thì cả hai đều làm mất chìa. Và không thể chia tay được cho tới thời điểm này. Thêm một cái nữa, có nghĩa là không hiểu sao, có thể sau này sẽ thay đổi, nhưng mà cái mối tình này nó được rất là thuận lợi đến mức là hai đứa cũng đi Huế thì đã đi chơi nhiều nơi, ví dụ đi biển, đi lăng. Thì sau đó buổi chiều đó là hai đứa tính là sẽ đi chùa Thiên Mụ, thì lại có một cái linh tính gì đó ở trên là tính xách xe đi rồi. Sau cái tôi nghĩ rồi đó, cái tôi rút Google đó tôi search thì thấy đúng y như rằng các cặp đôi không nên đi chùa Thiên Mụ vì chia tay. Chính xác. Nhưng mà tự nhiên ở đâu cái suy nghĩ đó là vô đầu mình. Tự nhiên vậy cái mình search và đúng y chang như vậy, thế là mình không đi và cũng không chia tay được. Thực ra cái câu chuyện chùa Thiên Mụ là cái câu chuyện mà được lưu danh rất là nhiều người kể. Là những cặp đôi nào mà muốn chia tay thì cứ lên chùa Thiên Mụ. Vậy thì bây giờ Trinh thử đi Trinh, để coi là cái món quà tặng với là cái chuyện là mình đến cái địa điểm nào đó thì cái nào nó ứng nghiệm hơn. Tôi xem xét dẫn bạn trai tôi đi chùa Thiên Mụ nha. Để đây thử nghiệm. Ví dụ những món quà tặng hình như là tặng giày, tặng khăn gì là xui đúng không? Người ta nói là không có nên tặng giày, người ta sẽ đi. Không nên tặng nước hoa, tặng nhẫn không tốt. Mấy cái đồ trang sức bằng bạc giả chứ không phải là nhẫn cưới nha. Chia tay không nên. Rồi tặng khăn không nên tặng cho bất kỳ ai luôn chứ không phải là người yêu nữa. Nếu mà có tặng thì trả tiền lại. Tặng tiền đi, đưa muốn tiền. mua gì mua đi, đừng tặng về xui lắm. Anh tặng em cái nhẫn em ra em tự mua nha, anh tặng em cái khăn em ra em tự nhưng mua. mình lúc đó con gái sẽ nói là ủa tại sao đưa tiền cho em đâu cần tiền của anh đâu. Phụ nữ sẽ vậy đó. Anh tặng cho một chiếc nhẫn tròn cũng vui mà anh đưa tiền cho em tức là sao? Trời kìa, thực tế quá kìa. Cả thôi là được không? Cuối cùng là có những cái hành động kiên kỵ trong tình yêu nè. Em thấy tặng giày là có. Tại vì em từng tặng giày, em chơi ngu em không biết, em có biết là tặng giày không nên, nhưng mà em cứ thế em tặng thôi. Chết rồi, em tặng nước hoa cho. Không lấy có gì đâu. Lọc sao đâu. Nhưng mà tặng thì đối với ai không biết, nhưng mà đối với em có linh nghiệm á. Là giày đúng không? Không chưa tặng giày đó một góc, một khía cạnh thôi, còn cái người mà tặng giày cho em á, xong rồi em cứ đi theo người ta hoài luôn vậy. Nhưng mà tặng giày sau đó người ta biết là không có nên thành ra là người ta cũng trả lại tiền, nghĩa là tiền tượng trưng á. Thì em cũng lấy, nhưng mà em thấy mình không xi nhê hả? Mà sao Vẫn áp phê. của Trinh tặng Trinh giày nhưng mà ổng bỏ Trinh đi chứ không phải Trinh bỏ ổng đi. Nói chung là nó cũng tan vỡ. Còn các bạn nam có thêm cái hành động nào không? Ví dụ quần áo nè. Quần áo bình thường. Quần áo thì bình thường mà. Người ta có câu là thay bồ như thay áo đó. Ủa là sao? Là không có nên tặng áo cho người yêu hả? Nếu mà Em chứ không tặng giày. Còn em thì cũng tặng tan nát hết rồi. Vậy biết tặng gì ta? Tặng hết luôn á. Nhỏ có tiền đâu mua trang thiệt chị. Biết tặng gì bây giờ? Sao bọn mình hay kiêng kỵ nhiều thứ quá vậy? Hay là văn hóa Á Đông là như vậy chứ còn bên nước ngoài người ta có kiêng không? Tại sao mình lại sợ dữ vậy? Thật ra đó là người ta mới nói mà, có thờ, có thiên, có kiêng, có lành mà. Rồi đó là những hành động kiêng kỵ là thống kê lại có gì? Giày, khăn, áo, ly, nhẫn, bạc giả. Rồi đó, cái này là chúng tôi nói ra thôi nha, còn các bạn có tin hay không đó là chuyện của các bạn. Rồi câu chuyện tiếp theo. Ấm ức vì crush một người đó cũng quan tâm mà nhỏ em cứ nói tiếp lời tôi đi em. Có nghĩa là ở đây là em có quen một bé mà là thầy bói, là bạn em. Thì con bé này phán đoán con người em hay là cái cách mà em nhìn nhận cuộc sống thì khá đúng. Rồi sau đó nó có tình cảm thì ví dụ như em có nói là em đang thích bạn này nè, có hợp không? Thì nó có hợp á, nhưng mà không có tới được với nhau đâu, là bạn được thôi. Chị nếu mà đến với nhau á là không tốt gì các thứ, nghĩa là cái làm cho em cảm thấy cũng hơi bị tụt mood một xíu. Đối với em thì em cũng rất là thích coi bói hoặc là thích nghe. Nhưng mà còn để mà đo về độ chính xác thì em sẽ không có phải là tin 100%. Nhiều khi em biết cái đó là không tốt, nhưng mà em cố tình làm theo cái không tốt đó luôn. Coi nó ra sao. Em vẫn làm theo cái hướng đi tiến tới của mình chứ em không có cái né. Nếu mà số phận mình nó đã cho mình như vậy rồi thì mình cứ đâm vô đi. Mình không cần phải né. Nói chung là lúc đó bất chấp đúng không? Không bất chấp, nhưng thuộc dạng chấp nhận. Và em chấp nhận cái chuyện đó chứ em sẽ không bao giờ né hết. Và em nghĩ là né sẽ không tốt. Lỡ như thầy bói có phán hay là bất kỳ một ai đó khuyên hay là cái gì đó, nói chung là về liên quan tới vấn đề mê tín dị đoan hay là tâm linh, thì ở đây bao nhiêu người sẽ là bất chấp tất cả để tiếp tục yêu và bao nhiêu người nghĩ là cần kiêng cữ? Không phải bất chấp tất cả mà là bất chấp thầy bói. Có nghĩa là em sẽ lắng nghe, nhưng mà em yêu anh ta thì em vẫn có yêu thôi. Em chứ em không phải là vì đó mà em chia tay.
Cái đó là chuyện của em, còn sau này hai người chia tay đó là chuyện của hai người. Chứ em sẽ không đổi cho thầy bói nói ông có nói đúng quá ha. Yêu rồi thế giới sao là mặc kệ anh. Chi thì Chi sẽ bất chấp thầy bói. Thực ra Chi chắc là trong nhóm này Chi không biết mọi người có đi coi bói hay không, chắc nhưng mà Chi đi coi bói rất là nhiều. Chắc Chi coi cũng gần hết số lượng thầy bói có địa chỉ và số điện thoại trên Google. Rảnh là không có đi hẹn hò đâu, rảnh là đi coi bói. Nhưng mà tại vì với Chi thì vậy nè, Chi cái cơ hội mà chỉ để mà mình được yêu nó quá ít đi. Tại vì Chi là một người không bao giờ Chi đi cua ai hết. Chi không có khiếu đi gọi là ví dụ có thích người đó đi chăng nữa thì Chi cũng không bao giờ biết cách mà bật đèn xanh hay này nọ là Chi không có biết. Rồi gặp cái tính của Chi nó cũng hơi bị kỳ, nên thành ra cái người mà người ta quý mình á, người ta cũng ngại đến với mình. Thành ra cái cơ hội mà Chi được yêu nó ít vô cùng. Nên thành ra khi mà có ai mà có duyên với mình á, mà đến với mình á, là Chi yêu bất chấp. Dù mọi người xung quanh nói là cái tuổi không hợp á, thì Chi nghĩ trời ơi khó khăn lắm mới có một người chỉ vì cái tuổi thôi mà mình không yêu thì thiệt thòi cho bản thân mình quá thôi. Thì mình cứ thử coi là nó sẽ đến đâu. Và Chi cũng có suy nghĩ giống lúc vậy đó, là quan trọng là đường đời nó đã đưa đến cho mình cái người này thì mình phải nhận. Và mình đó là cái số ra phận của mình rồi. Đó là cái định mệnh mà mình phải chắc ảnh tính hết rồi đó, mình cứ đi thôi. Có như thế nào thì nó là do số phận rồi, nó là do định mệnh rồi. Mình cũng có muốn né, như lúc Vân nói có muốn né thì mình sẽ gặp cái khác thôi. Tránh gió dưa gặp gió dừa cũng vậy. Chưa kể là đó là tình yêu, nhưng mà còn công việc nữa thì nó cũng y chang vậy. Nhưng mà cái gì tới với mình nhiều khi cái đó là ví dụ như cái đó là thật sự đó là xui với mình, nhưng mà thật sự ra số phận sắp xếp cho mình gặp cái đó là có lý do hết. Tất cả những người nào mà mình gặp hoặc là mình gặp phải hay là đối xử không tốt với mình tất cả đều có lý do. Và mình phải chấp nhận cái chuyện đó. Vậy là ngày hôm nay là chúng ta cũng đã nghe rất nhiều câu chuyện của các bạn nữ. Thì bây giờ sao? Bây giờ có nên tin không? Có bây giờ cái là mình cứ nghe đi, tại vì nghe biết để đó. Nghe cho vui thì ok chứ mà đừng tin tin. thôi, đừng tin quá. Nghe hay mà em thích nghe lắm. Nói chung là tùy bản thân mỗi người á. Ví dụ như người nào mà tin á thì thôi cứ nên nghe để bản thân mình khỏi khó chịu, khỏi phải giống như là trời ơi tôi muốn tin mà sao ai cũng nói tôi không tin vậy. Thì thôi ai muốn tin thì cứ tin, còn ai không tin thì càng tốt. Người nào mà không tin thì em nghĩ cái đó là điều tuyệt vời mà ông trời ông ban cho. Còn người mà tin quá thì họ sẽ sống áp đặt lắm, khi nào họ cũng muốn tin vào cái điều đó là cuộc sống họ cái rất là khổ. gì cũng muốn biết trước hết đó. Nên là chấp nhận thôi. Còn riêng Bimat nghĩ thì cái đó mình có kiêng có lành thì cũng tốt, nhưng mà mình đừng tin quá. Tại vì đôi lúc có những thầy bói người ta kỳ lắm. Người ta bắt những người phải đi xăm, rồi phải đi làm cái này, phải làm cái kia, rồi phải đặt cái này ở chỗ đó, rồi giận cái kia. Nói chung là rất là phiền phức. Thật ra thì cái điều thú vị trong cuộc sống là bởi vì chúng ta có yếu tố tâm linh ở trong đó. Đó, chính bởi vì vậy mà văn hóa chúng ta cũng có câu là có thờ có thiên, có kiêng có lành. Nhưng mà quan trọng là khi mà chúng ta lắng nghe thì chúng ta phân tích cái vấn đề như thế nào, mà chúng ta cảm thấy là có hợp với lại bản thân của chúng ta hay không. Và nếu như thật sự là cái chuyện đó nó có đi thêm một cái chiều hướng nào đó không hợp ý của mình, thì mình cũng nên nhìn ngược lại thêm một lần nữa, coi nó là do vấn đề ở phía đối phương hay là vấn đề ở tính tình của bản thân mình. Thì khi mà chúng ta trả lời được hết tất cả những câu hỏi đó thì chúng ta mới có kết luận cuối cùng. Chứ còn nếu như mà chúng ta cứ giao cuộc đời của chúng ta vào cho thầy bói hay bất kỳ một cái yếu tố tâm linh nào đó thì nó cũng là một cái điều không tốt. Theo như bạn nghĩ đó là cái điều không tốt. Ví dụ như hoàn toàn. thầy bói nói mà nói cho mình vui thì mình cũng nên tin. Ví dụ như thầy bói nói em là sau này chồng em bị chồng. Nếu mà nghe cho vui thì cứ thoải mái thôi, chả vấn đề gì cả. Còn cái chuyện còn lại là tùy thuộc vào sự cố gắng của tất cả chúng ta thôi. Và một lần nữa rất là cảm ơn chính cô gái với những câu chuyện rất là thú vị của các bạn. Cảm ơn Xuân Phúc đã dành thời gian đến đây để cùng với lại GA và Bimax chia sẻ với chúng tôi. Cảm ơn các bạn rất nhiều ạ. Quý vị thân mến, và Bảo tối sẽ gặp lại quý vị vào lúc 22h30 Chủ nhật tuần sau trên KHTV7. Các bạn cũng có thể xem lại tập này cũng như những tập khác của Giải Mã Tình Yêu trên kênh YouTube của chúng tôi là MCVMedia và cổng thông tin Love TV. Chúc các bạn sẽ có một đêm ngon giấc. Xin chào.